Lần đầu tiên thử làm bánh táo theo công thức của ChatGPT thì sẽ như thế nào? Mọi người cùng theo dõi nhé! Và đây là tất cả nguyên liệu mà mình đã chuẩn bị theo ChatGPT. Bước đầu tiên, làm phần vỏ bánh. Trộn bột mì, muối và đường trong một cái thau lớn, sau đó mình rây lại cho bột được mịn. Cho từ từ nước lạnh vào từng muỗng một và nhào cho đến khi nào bột tạo thành một khối mịn không dính tay là đạt. Rồi mình bọc lại và để trong ngăn mát tủ lạnh cho nghỉ khoảng 1 tiếng. Bước thứ hai, chuẩn bị phần nhân táo. Ở đây mình sẽ dùng táo xanh, hoặc bạn có thể chọn bất cứ loại táo nào mà bạn thích, miễn sao là không bị xốp và bở. Ở trong một cái thau lớn mình đã chuẩn bị sẵn đường, bột bắp và bột quế. Bây giờ mình trộn tất cả hỗn hợp này lại, rồi để cho hỗn hợp này nghỉ trong khoảng 15 phút. Bật bếp với lửa nhỏ, sau đó mình xêm phần nhân táo này trong khoảng 10 phút cho đến khi nước đường rút lại hết trong táo là đạt. Bước thứ ba, tạo hình cho bánh. Bước này mình bắt đầu tạo hình cho bánh, hoặc bạn có thể cán một lớp bột mỏng, sau đó phủ lên mặt bánh và cắt vài đường nhỏ để cho bánh được thoát hơi. Bước thứ tư, nướng bánh. Mình sẽ quét hỗn hợp trứng và sữa lên mặt bánh, sau đó rắc thêm một chút đường lên để tạo độ ngọt và làm cho mặt bánh của mình được giòn hơn. Làm nóng lò trước khoảng 5 phút, sau đó bỏ bánh vô nướng với nhiệt độ là 190 độ trong khoảng thời gian là 50 đến 60 phút. Nếu mặt bánh trở vàng nhanh, mình sẽ đậy giấy bạc lại và tiếp tục nướng. Khi bánh chín, mình nên để bánh nghỉ trong thời gian là 1 tiếng để khi cắt bánh sẽ không bị chảy và không làm nát bánh. Vậy là chiếc bánh táo của mình đã hoàn thành. Bây giờ mình sẽ đi pha trà và để xem là cái kết như thế nào nhé. Tao ăn thấy sao? Không, mình ăn cái này lại nữa. Yummy hả? Tháng vừa trước em đây nói là vừa chua vừa ngọt, có nhiều cái mùi quế rất là ngon. Cũng được đó chứ. Làm theo ChatGPT có gì khó không em? Vậy chả? Anh này khá là dễ.
cái đường rắc bên trên á, làm cho cái bánh nó giòn hơn. Đó. Đúc kết lại thì mình thấy công thức của ChatGPT khá là ngon, mình chấm 8/10. Nhưng có một vài tip mà mình muốn đưa ra. Thứ nhất, nên chọn loại táo giòn và không bị xốp. Thứ hai, nên giảm nhiệt độ xuống là 180 độ thôi, vì nhiệt độ cao sẽ làm cho phần nước sốt trong bánh bị trào ra ngoài và gây mất thẩm mỹ. Vậy thôi ha. Chúc mọi người thành công với chiếc bánh táo của mọi người. Và nếu mọi người muốn mình làm món ăn nào theo ChatGPT thì comment cho mình biết ha. Bye mọi người.